Dục Hành xin chia sẻ bộ ngủ ngáy. Cái ngủ ngáy thế chứ cũng phiền lắm. Có một hôm Dục Hành đi núi ở Long Hải, nằm ở trên cái giường, đó là tập thể, một dãy khoảng 7-8 người. Thì Dục Hành nằm giữa, đầu này một người ngáy, đầu kia một người ngáy, ngoài thân một người ngáy. Cuối cùng mình ngủ không được, về mới nghĩ ra là thôi tìm mấy cái phác đồ của Diệt Trần để chữa ngủ ngáy. Rồi hôm nay có một cái đơn giản nhất mà Dục Hành đã làm thực hiện thành công, đó là có một huyệt duy nhất là chữa cho anh Nha ở bên Hoa An, là anh đã hết ngủ ngáy. Về khi bấm rồi về nói với anh Nha là nói vừa theo dõi xem là có ngủ ngáy nữa không, thì cả hôm đó giờ cả hơn tuần nay là anh không ngủ ngáy nữa. Đây, huyệt rất đơn giản, đó là huyệt 275. Đây, nếu ai không có học Diệt Trần cũng biết luôn, lấy cái chùm tóc mai này phía bên này kéo xuống, cái trái tay kéo qua đó, để đây thì mình gạch đây đó, cái chỗ này là huyệt 275 đó. Mình làm hai bên luôn, tóc mai bên này đó, bên trái trước bên phải sau, kéo qua đấy, mình gạch đây là đau đấy, đấy chỗ này. Thế là mình vẫn xong, quay qua bên này lại ấn, lấy cái vết bích cũng được. Là hết ngủ ngáy. Các bạn cứ thực hiện xem, và nếu thành công thì nhớ báo cáo cho mọi người cùng biết nha. Xin chào, rồi chúc thành công. Cái này cũng hay lắm đó, rất nhiều người ngủ ngáy. Chúng ta nên thực hiện. Rất đơn giản, chỉ có một huyệt duy nhất. Rồi xin chào. Đúng dùng Diệt Trần thật vi diệu.